Đây là một trò ảo thuật có tên là ai về nhà nấy. Hãy lưu video này lại để diễn với bạn bè và người thân. Ở đây mình sẽ lựa chọn 4 từ quý 10 này, G, Q và K. Xếp thành 4 thùng vặt sảnh các chất có thể ngẫu nhiên và mình sẽ gom lại. Sau đó để khán giả cắt bài thành 2 phần một cách tùy ý. Rồi họ muốn cắt bao nhiêu lần cũng được. Nhìn có vẻ ngẫu nhiên nhưng mà thực ra lúc này mình sẽ chia ra 4 phần bài. Sau đó mình nói vào rằng mình búng tay một cái mình sẽ có được đó là 4 từ quý về một bên như vậy. Mặc dù do chính khán giả cắt bài. Ok, thì đó là cách thực hiện trò này. Đây là một trò ảo thuật được thực hiện bởi từ quý át. Mình có 4 lá át như vậy, 4 lá át. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu lần lượt lắc bài. Thì ngay lập tức một lá át úp lại, đó là lá át bích. Tiếp theo mình sẽ làm với lá át tép này, lắc bài như vậy thì ngay lập tức lá át tép úp lại. Và tiếp theo là lá át rô này, lắc bài như vậy, át rô úp lại. Và cuối cùng là lá át cơ nhé, lắc bài như vậy và ngay lập tức lá át cơ úp lại. Và ngay từ đầu lần lượt 4 lá át úp lại. Khi mình búng tay một cái thì 4 lá át lật ngửa quay trở lại bình thường. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị một từ quý và làm dấu lá bài trên đầu. Sau đó gom một lúc 5 lá bài như vậy, kéo lần lượt từng lá át ra như vậy. Lá át trên đầu sẽ kẹp một lúc 2 lá và cầm một lúc 2 lá át đưa vào giữa. Bây giờ các bạn chỉ việc lắc bài. Đây là phần biểu diễn thôi. Mình sẽ bắt đầu kéo ra như vậy, kéo lần lượt từng lá bài thì sẽ có một lá bài úp và che đi lá át rô. Tiếp tục mình sẽ để ý lá bài cuối cùng, đó là lá át tép này. Sau đó mình sẽ lắc bài và nói rằng tiếp tục là lá át tép như vậy. Và lá át tép sẽ bị che đi như vậy. Tiếp tục át cơ này. Các bạn chỉ việc để ý lá bài cuối cùng thôi. Như vậy. Cuối cùng là át bích. Rồi kéo ra như vậy. Và lúc này mình sẽ cầm một lúc 3 lá bài ra như vậy, đặt xuống để điều khiển lá bài úp xuống dưới cùng và 2 lá bài còn lại đặt lên trên như vậy, gom lại. Và bây giờ mình sẽ có được 4 lá át lật ngửa trên đầu. Thì đó là cách thực hiện trò này. Đây là một trong những bí mật rất là hay mà ảo thuật gia muốn giấu đi, không muốn cho bạn biết. Đầu tiên chuẩn bị một từ quý như vậy. Sau đó cho khán giả lựa chọn một lá bài bất kỳ trong bộ bài. Và hãy ghi nhớ lá bài này. Lá bài khán giả lựa chọn là 8 rô như vậy. Nhét lá 8 rô vào giữa. Và bây giờ mình sẽ có được ca rô này, để vào giữa. Và tiếp theo là ca cơ như vậy. 2 lá ca một đỏ và lá bài khán giả lựa chọn nhét vào giữa lần lượt như vậy. Và búng tay một cái thì ngay từ đầu khán giả đã bị ảo giác, bởi vì ở đây hoàn toàn bình thường. Và mình sẽ có được lá bài khán giả lựa chọn và 2 lá ca một đỏ. Thì đó là trò này. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị một từ quý, xếp đỏ đen xen kẽ và làm dấu lá bài trên đầu. Gom một lúc 5 lá bài. Cho khán giả lựa chọn một lá bài bất kỳ và úp xuống dưới như vậy. Bây giờ mình sẽ có được lá bài khán giả chọn lá 7 rô và một lá bài lật ngửa. Mình sẽ làm dấu một lúc 2 lá bài, úp lại như vậy và nhét vào giữa. Thực ra đây là một lá bài ngẫu nhiên, lá bài khán giả chọn ở trên đầu như vậy. Sau đó mình sẽ cầm bài như vậy, kéo một lá bài bên trên xuống này và dùng ngón giữa này giữ, và đồng thời tay bên này kéo lá bài phần bài bên này sang. Sau đó dùng ngón áp này giữ và tiếp tục kéo ra và lật một lúc 2 lá bài như vậy, 2 lá bài nhé. Rồi khán giả sẽ nhìn thấy là ca tép, mình sẽ nhét vào giữa như vậy. Tiếp tục này, cầm bài như vậy, kéo ra 1, 2. Thực ra đây là 2 lá bài nhé, lật ra như vậy. Họ nhìn thấy ca bích, nhét vào giữa. Rồi họ sẽ nghĩ rằng đây là lá bài họ được chọn và 2 lá ca màu đen. Mình sẽ đồng thời nhét vào giữa như vậy và trải bài ra. Sau đó mình có thể chém gió về ảo giác gì đó, sau đó lật ra như vậy. Và khán giả sẽ hết sức bất ngờ. Thì đó là phần hướng dẫn. Đây là một trò ảo thuật, bạn sẽ cần chuẩn bị bộ bài 52 lá và setup từ át đến K như vậy.
Rồi sau đó mình gom lại. Và đương nhiên là ngay từ đầu mình sẽ không xòe ra để khán giả kiểm tra nhé. Mình úp xuống và để họ cắt bài một cách tùy ý. Cắt thành 2 phần nha. Và đương nhiên là lâu lâu mình có thể lật lên cho họ xem này. Cắt ra như vậy. Lật lên cho họ xem những quân bài ngẫu nhiên. Chính khán giả cắt bài. Và bây giờ mình có thể chém gió về con số 13 gì đó chẳng hạn. Đó là một con số đặc biệt. Và yêu cầu khán giả phát ra 13 phần bài. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13. Vậy. Rồi sau khi phát xong mình sẽ chém gió về con số 13 gì đó. Đó là một con số đặc biệt và khi bạn phát ra 13 phần bài mình sẽ búng tay một cái như vậy. Thì mình có được những phần bài đều là tứ quý như vậy. Tất cả đều là tứ quý như các bạn nhìn thấy này. Hãy làm thử và xem kết quả nha. Mình sẽ bắt đầu trượt bài, ví dụ khán giả kêu dừng. Mình có được một vị trí ngẫu nhiên mà họ lựa chọn. Ví dụ là lá 4 bích. Mình để xuống đây trước như vậy. Và sau đó mình nói với họ rằng bây giờ lá họ chọn là lá 4 bích. Và mình sẽ búng tay một cái như vậy. Lá họ chọn nhảy lên trên đầu. Đương nhiên họ rất thắc mắc đây là lá bài gì. Bởi vì ngay từ đầu lá 4 bích để xuống dưới. Và khi mình lắc bài như vậy thì lá 4 bích biến thành 3 lá át như vậy. Và khán giả lật lên. Đó là 4 lá át. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị một tứ quý bất kỳ và một lá bài ngẫu nhiên như vậy. Sau đó mình bắt đầu setup như sau. Tứ quý trên đầu này. Lá bài ngẫu nhiên để vị trí thứ hai như vậy. Bắt đầu cắt bài này. Cắt bài và dùng ngón út làm dấu. Và mình sẽ dựa vào dấu mình cắt ra thôi. Ok. Ví dụ khán giả kêu dừng này. Dừng vị trí nào cũng được, không quan trọng. Nhấc đúng vị trí làm dấu. Nhấc ra như vậy. Đó. Sau đó điều khiển phần trên xuống dưới. Và lật một lúc 2 lá. Họ sẽ nghĩ rằng đây là lá bài họ chọn. Sau đó phát xuống. Và mình sẽ cắt bài thêm một lần nữa, làm dấu như vậy. Đặt xuống. Sau đó mình chém gió gì đó về khả năng dịch chuyển. Chạm vào này. Và lá bài họ chọn vào tay của mình. Và lúc họ quan sát lá bài bên dưới là lá bài gì, mình sẽ yêu cầu họ đồng thời lật lên như vậy. Trong quá trình họ chuẩn bị lật lên mình sẽ đồng thời làm dấu 3 lá bài bên dưới. Như vậy. Sau đó mình đồng thời khi họ lật lên này, lật lên mình sẽ lắc bài như vậy. Lắc bài cầm vào 2 góc nhé. Sau đó lật lên như vậy. Đó, ok. Và phát ra như vậy. Đồng thời xuất hiện tứ quý. Chúc các bạn thành công. Ở đây mình có 16 lá bài ngẫu nhiên và 4 lá bài lật ngửa như vậy. Mình sẽ cho khán giả quyết định họ có quyền lật úp bên nào. Có thể lật úp theo chiều này, chiều này, chiều này. Chính họ là người quyết định. Ví dụ họ thích chiều này úp vào như vậy. Mình sẽ bắt đầu úp vào như vậy. Rồi, tiếp tục họ thích chiều này úp vào. Chính khán giả là người thực hiện nha. Và chính họ là người quyết định. Rồi, tiếp tục họ muốn úp bên này vào. Rồi, chính khán giả thực hiện. Tiếp tục úp bên này vào như vậy. Rồi cuối cùng là úp bên dưới lên như vậy. Rồi, và sau đó úp bên này vào. Sau khi thực hiện xong mình sẽ có được những quân bài ngẫu nhiên và chiều do khán giả quyết định. Mình sẽ búng tay một cái như vậy. Thì tất cả các quân bài đều úp lại. Và ngoại trừ đó là tứ quý át lật ngửa lại như vậy. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị 16 lá bài bất kỳ. Sau đó chuẩn bị một tứ quý theo đường chéo như vậy. Ok. Và tiếp tục mình sẽ lật 4 lá bài ở 2 góc lên như vậy. Cuối cùng thực hiện theo ý khán giả muốn úp theo chiều nào. Chúc các bạn thành công.